Kem chống nắng là một trong những vật bất ly thân của các tín đồ làm đẹp. Tuy nhiên thì không phải ai cũng có thể nắm rõ được cách sử dụng kem chống nắng như thế nào cho hiệu quả. Bởi vậy cho nên trong video này thì mình sẽ cung cấp những thông tin cần thiết và hướng dẫn chi tiết cho các bạn bí quyết dùng kem chống nắng như thế nào cho hiệu quả và có thể đem lại được hiệu quả tối ưu nhất. Và các bạn hãy chắc chắn rằng các bạn luôn luôn sử dụng kem chống nắng vào bước cuối cùng của quy trình chăm sóc da ban ngày. Bởi vì bất kỳ một sản phẩm kem dưỡng da nào mà dùng sau kem chống nắng thì đều sẽ bị giảm hiệu quả và gần như là không thể thẩm thấu qua tầng biểu bì, và thậm chí là chúng sẽ còn ảnh hưởng đến việc bảo vệ làn da khỏi tia cực tím. Và lời khuyên đưa ra đó là chúng ta muốn sử dụng kem chống nắng đạt được hiệu quả tốt thì trước hết là các bạn nên tìm hiểu kỹ cách sử dụng kem chống nắng hiệu quả để thực hiện đúng được các bước trong quy trình chăm sóc da. Và đầu tiên là chúng ta sẽ phải thoa kem chống nắng trước 20 phút trước khi ra ngoài, và các nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng làn da của chúng ta sẽ bị tổn thương ngay từ những phút đầu tiên khi tiếp xúc với ánh nắng. Vì vậy cho nên nhiều ý kiến cho rằng chúng ta cần phải thoa kem chống nắng trước khi ra ngoài 20 phút, và ý kiến này đúng nhưng mà không đủ, và cụ thể là tùy thuộc vào từng sản phẩm kem chống nắng mà các bạn thoa, đó là kem chống nắng hóa học hay là kem chống nắng vật lý, mà thời gian phát huy tác dụng trên làn da là khác nhau. Và đối với kem chống nắng vật lý thì các bạn có thể thoa ngay trước lúc đi, bởi vì dòng kem chống nắng này thì có thể có hiệu quả tức thì mà không cần phải đến thời gian thẩm thấu. Và còn đối với kem chống nắng hóa học thì các sản phẩm kem chống nắng hóa học sẽ có hiệu quả sau 20 phút kể từ khi thoa. Ngoài ra thì chúng ta cần phải dưỡng ẩm trước khi chống nắng, và điều này là thực sự rất là cần thiết và khi các bạn sử dụng kem chống nắng không có chứa thành phần dưỡng ẩm. Tuy nhiên thì hiện nay trên thị trường xuất hiện rất là nhiều các sản phẩm hội tụ đủ được các yếu tố là chống tia UVA, tia UVB và dưỡng ẩm, và bởi vậy cho nên các bạn có thể lựa chọn chúng để có thể tiết kiệm thời gian trong vấn đề chăm sóc da hàng ngày của chúng ta. Và việc sử dụng kem chống nắng thì có thể thay thế cho việc dưỡng ẩm, và kem chống nắng còn có thể giúp cho làn da không cảm thấy bí bách, khó chịu khi thoa quá nhiều lớp sản phẩm lên làn da. Trên các sản phẩm chống nắng thì thường là không hướng dẫn một cách chi tiết về liều lượng sử dụng, bởi vậy cho nên là rất nhiều người sẽ thiếu kiến thức trong vấn đề này, và các chuyên gia tư vấn về cách sử dụng kem chống nắng hiệu quả. Cụ thể đó là thoa kem chống nắng lên da mặt thì chúng ta cần lượng kem chống nắng khoảng 1 đồng xu, và còn với cơ thể thì các bạn có thể sử dụng lượng kem chống nắng khoảng 3 cho đến 4 đồng xu. Chúng ta cần phải dùng kem chống nắng ngay cả khi ở trong nhà. Và theo các nghiên cứu thì tia UVA trong ánh nắng có thể chiếu qua các lớp cửa này, bê tông này. Ngoài ra thì tia UV còn tồn tại ở trong nguồn ánh sáng xanh như là máy tính hay là điện thoại, tivi, và vẫn ảnh hưởng không hề nhỏ đến làn da của chúng ta. Bởi vậy cho nên ngay cả khi các bạn ở trong nhà hay là lái xe thì các bạn hãy ghi nhớ là phải thoa kem chống nắng để có thể bảo vệ da thường xuyên. Nên hiệu quả bảo vệ cho làn da sẽ biến mất hoặc là giảm nếu như các bạn không thoa nhắc lại. Và đối với kem chống nắng lâu trôi thì bạn có thể tham khảo thời gian nhắc lại trên bao bì. Và hiện nay thì một số sản phẩm được dán nhãn đem lại hiệu quả đến 40 phút, trong khi một số thì lên tới 80 phút. Vì vậy tùy vào từng loại mà các bạn có thể có những cách sử dụng tối ưu nhất. Sẽ là một sai lầm nếu như chúng ta không thoa lại kem chống nắng. Vậy thì chúng ta nên thoa lại kem chống nắng vào khi nào? Thì trong những trường hợp sau đây thì các bạn cần phải thoa lại kem chống nắng, đó là khi chúng ta ra nhiều mồ hôi, tức là vào thời điểm nắng gắt trong ngày khoảng tầm 10 giờ cho đến 15 giờ, hoặc là sau khi đi bơi, hoặc là sau khi chúng ta lau người. Nếu như các bạn muốn có một lớp nền hoàn hảo không tì vết thì việc tẩy trang rồi sau đó chúng ta trang điểm lại rồi lại thoa lại kem chống nắng thì sẽ đảm bảo được yêu cầu. Tuy nhiên thì cách này sẽ khá là tốn thời gian và yêu cầu sự kiên trì và tỉ mỉ của các bạn. Tùy vào từng trường hợp, điều kiện và môi trường làm việc mà các bạn có thể lựa chọn cách thoa lại kem chống nắng theo cách phù hợp nhất với mình. Và để rút ngắn các bước chăm sóc da vào buổi sáng và hạn chế tình trạng làn da bị bí bách này, nhờn dính do thoa quá nhiều sản phẩm, thì các bạn hãy chọn những sản phẩm có chứa thành phần dưỡng ẩm và có khả năng chống nắng 2 trong 1, và thậm chí là có thể đóng vai trò như là một lớp lót hoàn hảo khi trang điểm. Và ngoài ra thì chúng ta không nhất thiết là phải thoa lại kem chống nắng sau mỗi 2 giờ, bởi vì mỗi loại kem chống nắng thì sẽ có chỉ số chống nắng khác nhau. Và nếu như không ra ngoài thì bạn chỉ cần thoa kem chống nắng vào buổi sáng và thoa lại vào đầu giờ chiều. Và cũng có những trường hợp chúng ta cần thoa lại kem chống nắng sau 40 cho đến 80 phút. Ví dụ như là khi đi bơi, có thể lựa chọn kem nền hoặc là dưỡng ẩm có chỉ số SPF 30 để có thể vừa trang điểm vừa có thể bảo vệ cho làn da một cách tốt nhất. Thoa kem chống nắng sẽ giúp bảo vệ làn da một cách tối ưu trước ảnh hưởng của tia UV, khói bụi và ô nhiễm. Tuy nhiên thì chỉ thoa kem chống nắng thôi sẽ chưa đủ. Các bạn cần thực hiện đầy đủ các bước chăm sóc da trước đó, và nếu như cần tìm hiểu về các sản phẩm kem chống nắng thì mình sẽ để thêm thông tin ở phần mô tả video. Và video đến đây là kết thúc rồi. Và nếu như thấy video này hữu ích thì hãy nhớ subscribe, like để ủng hộ kênh của mình nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại ở những video sau.